Hey hay, thân chào các bạn đến với kênh Anh Thư Nguyễn Flow, cũng là podcast và audiobook. Mình cũng có chia sẻ tin vui với các bạn là mình đã nhận được việc rồi và mình sẽ bắt đầu làm việc vào 1 tháng 4. Thì đầu tháng 4 mình không có làm đều đặn lắm, bởi vì giữa tháng 4 là ngày lễ Phục sinh ở Na Uy các bạn ạ. Thì mình cũng còn có 1 tuần nghỉ lễ. Thì trong tương lai mình sẽ ít có thời giờ để làm video, nhưng mình có thời giờ để ra những công thức nấu ăn các bạn ạ. Bởi vì công việc của mình là làm trong nhà bếp, và cái nhà hàng đó thì nằm trong phi trường các bạn. Cho nên mình chỉ có làm theo sở thích của mình. Nó được tùy thuộc vào công việc mình làm mỗi ngày, và mong các bạn đón xem. Mình không ra video phim, nhưng mà mình ra video công thức nấu ăn để chia sẻ cùng các bạn. Ok, xin mời các bạn đón xem. Thực đơn hàng tuần vào tuần thứ 11 năm 2025. Thực đơn hàng tuần cho tuần này đã sẵn sàng và như thường lệ, tôi có thể giới thiệu cho bạn một thực đơn đa dạng với nhiều loại thịt, cá và các món không có thịt. Chúng ta bắt đầu tuần mới bằng món súp cay với đậu gà và chorizo. Nó rất hoàn hảo cho những ngày se lạnh. Món tiếp theo trong thực đơn là món sky với đậu nghiền và bơ chorizo. Trong tuần, tôi có thể gợi ý cho bạn món gà Tây Ban Nha ngon tuyệt vời với cơm và món lasagna chế biến nhanh chỉ trong vòng chưa đầy nửa giờ. Cuối tuần này, bạn có thể thưởng thức công thức làm pizza, thịt lợn sốt tiêu hồng và món cá hồi cổ điển. Và nếu bạn muốn bữa ăn sáng cuối tuần của mình thêm ngon miệng, hãy thử món trứng rán hấp dẫn. Với cà phê, tôi khuyên bạn nên dùng bánh tart chanh tươi với meringue ngọt. Sự cân bằng hoàn hảo giữa chua và ngọt. Hy vọng thực đơn này có thể mang lại niềm vui và cảm hứng cho tuần tới. Thì trước tiên mình sẽ ra một cái công thức cho ngày thứ hai, đó là súp cay với đậu gà và chorizo. Rồi ngày mai mình sẽ ra công thức của thứ ba, và cứ mỗi ngày mình sẽ ra một công thức để các bạn đón xem các bạn nhé. Như mình đã nói với các bạn là mình đã nhận được công việc mới và mình sẽ làm trong nhà bếp, và nhà hàng đó thì nằm ở trong phi trường. Thì đây là một cái thực đơn. Hy vọng thực đơn này có thể mang lại niềm vui và cảm hứng trong tuần. Thứ hai, súp cay với đậu gà và chorizo. Thứ ba, sky với đậu nghiền và bơ chorizo. Thứ tư, gà Tây Ban Nha với cơm. Thứ năm, lasagna. Thứ sáu, pizza với ớt, jalapenos và phô mai feta. Thứ bảy, thịt lợn sốt ớt hồng. Chủ nhật, cá hồi luộc với sốt kem chua. Mẹo ăn sáng, trứng tráng hoàn hảo. Món ngọt của tuần là bánh tart chanh. Thì đây, xin mời các bạn tiếp tục xem công thức của mình nhé.
thứ hai trong tuần này thì sẽ là món súp cay với đậu gà, đậu lăng và xúc xích chorizo. Các phần thì gồm có 4 phần. Sự chuẩn bị thì có 10 phút. Thời gian nấu ăn thì gồm có 20 phút. Tổng cộng là 30 phút. Đây là thực đơn vào thứ hai của tuần 11 năm 2025. Thành phần gồm có 1 củ hành tây, 1 củ cà rốt, 3 tép tỏi, nửa quả ớt đỏ, dầu ô liu để chiên, 3/4 thìa cà phê gia vị ớt bột hun khói, 1/2 thìa cà phê húng tây khô, 1 thìa cà phê thìa lá xay, 7,5 dl nước dùng gà pha loãng, 1 hộp cà chua đóng hộp, mỗi hộp 400g, 2 lá nguyệt quế, 1 hộp dầu lăng đỏ 230g trọng lượng tịnh, 1 hộp đậu gà gồm có khoảng 250g trọng lượng đã ráo nước, 100g chorizo, 150g đậu Hà Lan đông lạnh, muối và hạt tiêu, rau mùi tây tươi. Những phụ kiện gồm có bánh mì hoặc là bánh cuộn và bơ. Bước đầu tiên, lột vỏ hành tây, cà rốt và tép tỏi. Cắt đôi quả ớt và bỏ hạt. Cắt hành tây và cà rốt thành khối vuông nhỏ, băm nhỏ tép tỏi và ớt. Xào hành tây, cà rốt và ớt với một ít dầu trong một chiếc nồi đáy dày. Sau 3 đến 4 phút, thêm tỏi vào, thêm ớt bột hun khói, húng tây và thìa là vào rồi trộn đều. Tiếp theo là nước luộc gà hoặc nước dùng, cà chua đóng hộp và lá nguyệt quế, đun sôi súp lên. Bước thứ hai, cho đậu lăng và đậu gà vào rây và rửa sạch bằng nước lạnh. Cho chúng vào súp và đun sôi trong 10 phút. Bước thứ ba, trong lúc súp đang sôi, cắt chorizo thành từng miếng và chiên nhanh trong chảo rán. Bước thứ tư, khi cà rốt đã mềm và ngon, đã đến lúc xay nhuyễn súp thành dạng mịn bằng máy xay cầm tay hoặc máy xay sinh tố. Để lại một vài muỗng rau củ nguyên miếng, đổ súp trở lại vào nồi và cho rau củ trở lại súp. Bước thứ 5, đun sôi lại súp và cho thêm cả xúc xích, chorizo và đậu Hà Lan vào. Đun sôi súp trong vài phút rồi nêm muối và hạt tiêu. Cắt nhỏ rau mùi tây, rắc một ít rau mùi tây và ăn kèm với bánh mì hoặc một ổ bánh mì. Ghi chú, nếu các bạn bị dị ứng mà các bạn chỉ dùng những thức ăn không có gluten thì bằng cách ăn kèm bánh mì hoặc ổ bánh mì không có chứa gluten. Ngoài ra, hãy kiểm tra xem nước dùng có chứa gluten không. Thì không nên chứa sữa, nhưng hãy kiểm tra xem xúc xích chorizo và nước dùng có chứa sữa hay không. Một món ăn đã được giải thích. Các bạn có biết không, ở Na Uy, người Na Uy họ ăn một bữa ăn chính chỉ có một món thôi nha các bạn. Không có giống Việt Nam mình là một bữa ăn có tới 2-3 món đâu các bạn. Cho nên mỗi một ngày họ chỉ ra một món thôi các bạn.
Cho nên mình sống ở Na Uy, rồi mình cũng giống người Na Uy các bạn. Mỗi một bữa ăn thì chỉ có một món ăn thôi các bạn. Không phải là họ nghèo đâu các bạn. Họ có rất là nhiều đồ ăn trong tủ lạnh và tủ đá. Nhưng mỗi bữa ăn chỉ có một món thôi. Có thể là sau bữa ăn thì họ có thể ăn thêm những món tráng miệng. Nhưng mà bữa ăn chính thì cũng chỉ vẫn là một món thôi nha các bạn. Nếu có thể xiên hoặc là ngày cuối tuần thì họ có món khai vị, rồi đến món chính, rồi món tráng miệng. Nhưng những ngày thường, những ngày đi làm bình thường thì họ chỉ có một món chính thôi các bạn ạ. Ok, hẹn các bạn vào ngày mai và mình sẽ ra công thức của món ăn ngày mai các bạn nhé. Ok, bye bye và hẹn gặp lại các bạn vào video kế tiếp. Thành thật cảm ơn và hẹn tái ngộ.